S Disable đây. Disable nhá. Disable là anh ấn ra diện bình thường này, anh ấn một mũi tên bất kỳ này, vô trừ Disable này, làm bớt này, ấn phím 2 để vô này, cơ rân nút 1 này, có nghĩa là cái tủ nút 1 là tủ bên này này, cái nút 2 là tủ bên này nhá. Ấn phím 2 này để vô này, thì mình sẽ disable địa chỉ, anh vô disable địa chỉ này. Sau anh chọn lúc, thì dù thiết bị của anh là anh sẽ hiện biết lúc mấy thôi. Thì anh vô chọn lúc. Sao anh?